Chương 15, cô ấy phù hợp hơn cô. Tốt, mọi người đều đã đến đông đủ rồi. Một phụ nữ khoảng 59 tuổi ngồi trước bàn họp lên tiếng khi thấy thời gian đã điểm. Đây là cuộc họp định kỳ được tổ chức vào đầu mỗi tháng. Phó giáo sư Nitsara cũng là viện trưởng đương nhiệm của Viện Nghiên cứu Nhân học Sinh học, được thành lập khoảng 1 năm trước, và là tổ chức đầu tiên trong khu vực chuyên về nghiên cứu nhân học và các lĩnh vực liên quan, được cả chính phủ và khu vực tư nhân cùng nhiều trường đại học khác tài trợ. Bên cạnh đó, viện còn cung cấp cơ hội học tập cho sinh viên bậc thạc sĩ và tiến sĩ. Phó giáo sư Nitsara mỉm cười nhìn quanh bàn họp, nơi các nhà nghiên cứu đang ngồi, phần lớn đều là nghiên cứu sinh của bà ấy. Viện có tổng cộng 26 thành viên, bao gồm cả nhân viên. Hôm nay, tôi muốn chính thức giới thiệu phó viện trưởng mới của viện chúng ta. Phó giáo sư Nitsara nói, đồng thời ra hiệu về phía vị phó viện trưởng mới đang ngồi bên trái bà ấy, không ai khác chính là Phinia, cùng với thư ký An và Bosaya. Phinia mặc áo sơ mi sáng màu, áo vest đen và quần âu đồng màu, đứng dậy chắp tay chào mọi người, mỉm cười nói, xin chào, rất vui được gặp mọi người. Tiến sĩ Phinia Thananong sẽ chính thức làm việc tại đây từ tuần này. Ngoài vai trò phó viện trưởng, cô ấy sẽ đảm nhiệm vị trí trưởng nhóm nghiên cứu và hướng dẫn nghiên cứu sinh. Nếu ai chưa có người hướng dẫn khoa học, có thể trao đổi với cô ấy. Viện trưởng tiếp tục nói, và hầu hết mọi người đều gật đầu, trao đổi ánh mắt với nhau. Những người là nghiên cứu sinh tiến sĩ đều biết rõ nội tình, đặc biệt là những người cùng khóa hoặc chênh lệch không nhiều so với Phinia và Bua, đều biết rằng mối quan hệ giữa hai người không hề hòa thuận. Ban đầu, Bua là ứng cử viên sáng giá nhất cho vị trí phó viện trưởng, nhưng giờ đây cơ hội đó đã bị Phinia cướp mất. Những đồng nghiệp đã quen với tình hình nhìn về phía Bua, người đang ngồi dựa lưng vào ghế một cách uể oải, trông như chưa hoàn toàn tỉnh ngủ, để chờ đợi xem liệu cô có phản ứng gì trước sự thay đổi nhân sự bất ngờ này hay không. Ngay cả Phinia cũng nhìn về phía cô bạn cũ từng rất thân thiết của mình, nhưng Bua chỉ cúi đầu và dường như cũng chẳng bận tâm gì đến ánh mắt của mọi người. Cô cầm chắc cốc cà phê, cố gắng giữ thẳng cột sống cổ. Đâu ai biết rằng, chính cô là người đã đề xuất trao vị trí phó viện trưởng đó cho Phinia. Điều này ít nhiều cũng giúp chấm dứt lời đồn rằng Bua là con cưng của giáo sư, một lời đồn khiến Bua vô cùng khó chịu. Phinia xuất sắc hơn cô, giàu kinh nghiệm hơn cô, hình ảnh tốt hơn cô, sẽ có thể mang lại vinh quang cho viện. Bua không thể phủ nhận sự thật này. Hơn nữa, kinh nghiệm của cô còn hạn chế, khó có thể đảm đương một vị trí và công việc quan trọng như vậy. Bua chỉ mới tốt nghiệp tiến sĩ còn chưa đầy 1 năm, trong khi dù Phinia cũng vừa tốt nghiệp, nhưng năng lực nghiên cứu thực địa xuất sắc của cô ấy đã vượt xa Bua rất nhiều. Quan trọng hơn là, Bua không muốn gánh vác một trách nhiệm to lớn như vậy. Hiện tại, cô đã kín lịch với 2 dự án nghiên cứu được chính phủ tài trợ và sẽ sớm nhận thêm nhiệm vụ. Ngoài ra, cô còn là giảng viên thỉnh thoảng sẽ đứng lớp giảng về các môn học nhân học thể chất và giải phẫu học cơ bản cho sinh viên trình độ thạc sĩ và tiến sĩ. Thêm nữa, công việc xác định danh tính nạn nhân trong vụ tai nạn máy bay vẫn đang chậm tiến triển. Việc giao phần còn lại cho Phinia là một cách để cô ấy đền bù cho những rắc rối mà cô ấy đã gây ra cho Bua. Vào thời điểm đó, Phinia đã buộc tội Bua đạo văn đề tài nghiên cứu, gây ra một vụ ồn ào lớn khiến cô bị điều tra về đạo đức và phải trì hoãn việc tốt nghiệp trong gần 1 năm trời. Bua luôn cố tìm đủ mọi loại lý do để thuyết phục bản thân rằng việc nhường lại vị trí này cho Phinia không phải vì cô bị thu hút bởi ngoại hình của đối phương. Cô không mê đắm người đó đến mức như vậy, cô chỉ đơn giản trao vị trí đó cho người phù hợp hơn mà thôi. Thế là, Bua không hề có ý nghĩ gì khác đối với Phinia, chỉ đơn giản là bạn giường mà thôi. Về phần tiến sĩ Bosaya Metin, cô ấy sẽ đảm nhiệm vai trò trưởng nhóm nghiên cứu và trưởng phòng thí nghiệm. Nếu ai cần thực hiện nghiên cứu trong phòng thí nghiệm vật lý, thì hãy thông báo trước với cô ấy. Giọng của giáo sư vang lên kéo Bua ra khỏi cơn mơ màng, cô gật đầu đáp lại. Cuộc họp tiếp tục, trong khi Bua vì thức đêm mà cảm thấy buồn ngủ. Tối qua, cô đã dành cả đêm để chuẩn bị kế hoạch giảng dạy và đề xuất dự án nghiên cứu dự án mà giáo sư Nitsara vừa nhận được tài trợ, cũng là dự án lớn đầu tiên của cô và viện. Ngoài ra, hôm nay cô còn phải trao đổi với đại diện nhà cung cấp thiết bị khoa học để chuẩn bị đặt hàng thiết bị nghiên cứu. Chỉ cần nghĩ đến khối lượng công việc mỗi ngày thôi cũng đủ khiến đầu cô đau nhức rồi. Vậy cho nên, việc để Phinia đảm nhận phần công việc còn lại sẽ phần nào giúp cô có được chút thời gian để nghỉ ngơi. Đến 1 giờ 47 phút sau, Bua gần như lê bước ra khỏi phòng họp, tay cầm cốc giấy cà phê đã cạn, đây đã là cốc cà phê thứ 2 của cô trong buổi sáng ngày hôm nay, tay kia thì ôm một chiếc laptop. Bua, cậu không sao đó chứ? Phang, người bạn cùng khóa với Bua tiến đến hỏi han, người vừa trở về từ Hà Lan chưa đầy 1 tuần, dự định hoàn thành bảo vệ luận án tốt nghiệp trong năm nay. Phang là một cô nàng có thân hình nhỏ nhắn, tóc ngắn, da sáng hơn Bua một chút. Chuyên về lĩnh vực sinh học phân tử và thành thạo hơn bất kỳ ai khác trong viện. Nghiên cứu của Phang tập trung vào việc phân tích trình tự gen của con người, đặc biệt là trong các thời kỳ lịch sử, để quan sát các mô hình di cư và đánh giá định cư. Nói một cách đơn giản, nghiên cứu của cô ấy chính là tập trung vào việc xác định các mối quan hệ di truyền tiềm năng giữa các quốc gia và mỗi khu vực khác nhau. Mới về chưa được 1 tuần mà đã gặp chuyện bất ngờ thế này rồi. Phang nhẹ nhàng nói, cũng tốt mà. Bua kéo dài giọng, lộ rõ sự mệt mỏi, âm giọng có hơi cao hơn bình thường do cơn buồn ngủ, cộng thêm hệ thống điều hòa lành lạnh trong phòng họp càng khiến cô thêm buồn ngủ hơn. Lát nữa mời cậu đi ăn trưa, sẵn an ủi cậu luôn nhé. An ủi gì cơ? Vì Phinia nhận được vị trí đó. Sao lại cần phải an ủi? Thì, suốt cả buổi họp có thấy cậu nói tiếng nào đâu. Mình chỉ buồn ngủ thôi, Phang, giờ mà nằm đâu, mình chắn chắc sẽ ngủ ngay tại đó đấy. Cậu lúc nào cũng buồn ngủ hết cả à, Bua? Tiến sĩ Bosaya, vui lòng đến văn phòng tôi một lát. Phinia bước tới gọi Bua. Được rồi, Bua trả lời bằng giọng uể oải, cô nhìn Phang một cái rồi đi theo Phinia. Có chuyện gì vậy? Bua vừa hỏi vừa ngồi xuống, trong khi Phinia quay lại đóng cửa, sau đó mới ngồi xuống ghế trước bàn làm việc của mình. Tôi đã xem ảnh chụp X-quang của hộp sọ xác ướp mà cô gửi rồi. Thế có phát hiện gì mới không? Tình hình không khả quan lắm. Vị tiến sĩ vừa từ nước ngoài trở về nhíu mày, nói với vẻ mặt nghiêm trọng. Hộp sọ này không cổ như chúng ta nghĩ, dựa trên ảnh chụp X-quang, xương không có dấu hiệu bị ăn mòn hay lão hóa rõ rệt.
Thông thường, xương cổ đại sẽ có các dấu vết thoái hóa cùng với các lỗ khí rỗng thay thế mô xương, nhưng hộp sọ này được bảo quản rất tốt, cho thấy thời gian tử vong không quá lâu. Nghe thấy vậy, Bua chỉ mím môi, rồi hỏi. Vậy theo cô, bước tiếp theo nên làm gì? Chỉ có thể chờ kết quả kiểm tra niên đại để xác nhận giả thuyết này thôi. Được rồi, Bua, vị trưởng phòng thí nghiệm bình thản trả lời. Dù sao thì trong lúc chờ đợi kết quả, hãy tạm gác chuyện này sang một bên. Chúng ta còn có những công việc khác cấp bách hơn cần phải xử lý. Vâng, sếp, Bua gật đầu, sau đó đứng dậy chuẩn bị rời đi. Bua, Phinia gọi Bua lại, điều khiến Bua nhướng mày tỏ vẻ thắc mắc. Tôi vừa nghe thấy cuộc trò chuyện giữa cô và Phang. Rồi sao? Giáo sư nói với tôi rằng cô chính là người đã đề cử tôi làm phó viện trưởng. Thế thì sao, có vấn đề gì không? Nói trước nhé, tôi không có ý định rút lại quyết định đó đâu. Bua ngay lập tức nói, giọng điệu chắc nịch. Chỉ muốn cảm ơn cô, tôi không nghĩ cô lại tin tưởng tôi đến vậy. Cô giỏi hơn tôi, Bua đáp lại ngắn gọn. Đó là sự thật, tôi không thể phủ nhận. Hơn nữa, nếu tôi là cấp trên của cô, thì cô có chịu nghe theo sự chỉ đạo của tôi không? Bua, chẳng lẽ cô không nhận ra gần đây tôi luôn nhường nhịn cô sao? Phinia nói. Chỉ khi trên giường thôi, Phinia. Bua thẳng thắn đáp, không chút do dự. Nhưng trong công việc, cô không cần phải nhường nhịn tôi. Tôi phải thừa nhận rằng cô có nhiều kinh nghiệm hơn, xử lý mọi việc cũng tốt hơn tôi. Ngay từ lần chúng ta cùng làm việc tại hiện trường, tôi đã nhận ra điều đó rồi. Bua, tôi chưa bao giờ có ý nghĩ như vậy. Cứ coi như tôi đang trả nợ đi. Ví dụ như lần đó tôi suýt làm cô đập đầu chảy máu, mà thực tế là tôi cũng cảm thấy hơi tiếc khi cô né được. Còn cả lần tôi, vô tình, chọn đề tài nghiên cứu giống cô nữa, rồi lần ở Ayutthaya, tôi cố ý ném xẻng. Vậy lần đó thực sự là do cô cố ý à? Không hề, Bua cao giọng phủ nhận, kéo dài âm giọng như đang thanh minh. Thì cứ coi như tôi trả cô một ân tình đi. Tiện thể cũng là vì cô đã giúp tôi, giải quyết vài chuyện khác. Nói rồi Bua kết thúc với một nụ cười có chút ngượng. Phinia cũng mỉm cười theo, sau đó tiến tới đứng trước mặt Bua, nhẹ nhàng vuốt má cô bằng lòng bàn tay ấm áp, ánh mắt tràn đầy sự dịu dàng. Tối nay cùng đi ăn tối nhé. Nếu mở đầu bằng, tối nay, tôi e rằng kết thúc sẽ không chỉ là ăn tối đâu, nhỉ? Vậy thì đổi thành ăn tối vào lúc chạng vạng. Được rồi, nhưng còn phải xem tôi có kịp hoàn thành kế hoạch hợp tác với Đại học Panama trong thời hạn mà giáo sư yêu cầu hay không đã. Họ muốn xem trong 2-3 ngày tới, hay là cô giúp tôi kiểm tra đi, được không? Cứ gửi qua đi, Phinia đáp ngay, gửi vào email của tôi, được rồi, mau đi làm nốt việc của mình đi, tối trời tôi sẽ xuống tìm cô. Bua thở dài, lùi lại một bước, nhưng bị Phinia kéo lại và nhận một nụ hôn nhẹ lên má. Phinia, chỉ một cái thôi mà, Phinia nói, rồi lại hôn cô thêm một cái nữa. À đúng rồi, suýt thì quên mất, Bua cảm giác da mặt mình nóng lên, lập tức chuyển chủ đề như thể vừa nhớ ra điều gì. Còn 7 thi thể từ hiện trường vụ tai nạn máy bay vẫn chưa được xác định danh tính. Nói tôi nghe làm gì? Không biết liệu tiến sĩ Phinia có thể dành chút thời gian, khoảng 1 hoặc 2 tiếng gì đó, hỗ trợ tôi không? Câu hỏi của Bua khiến Phinia bật cười. Tôi còn phải viết sổ tay hướng dẫn sử dụng phòng thí nghiệm và thương thảo với nhà cung cấp thiết bị nữa. Với cô, Bua, chỉ cần cô lên tiếng, tôi lúc nào cũng luôn sẵn lòng. Phinia mỉm cười. Thực ra tôi không định làm phiền cô, Bua nói với giọng bông đùa, dù sao thì cũng cảm ơn nhé, tiến sĩ Phinia tốt bụng và quyến rũ. Nhưng mà cẩn thận đừng để bị tôi quyến rũ đấy. Phinia trêu lại. Về đây lâu như vậy, thế đã mê hoặc được ai chưa? À mà thôi, tôi đùa đấy, đừng trả lời, tôi cũng không thực sự muốn biết đâu. Tôi chỉ mong có thể khiến một người gần đây rung động thôi. Phinia mỉm cười, ánh mắt đầy ẩn ý. À, còn một chuyện nữa, Bua vội chuyển chủ đề, sợ mình quên mất điều cần nói. Về vết thương trên xương sườn, tôi đã liên hệ với phía cảnh sát. Họ sẽ cử người đến kiểm tra và báo cáo tiến độ vụ án. Cô đúng là một người hành động nhanh gọn lẹ đó, Bua. Khi cảnh sát đến, nhớ báo cho tôi một tiếng, tôi cũng sẽ tham gia. Được rồi, vậy thì tôi đi làm việc tiếp đây. Khoan đã, Bua, Phinia gọi cô lại, sau đó tiến tới gần, đặt một nụ hôn nhẹ lên môi Bua, riêng Bua thì không chút do dự đáp lại nụ hôn đó. Lát nữa tôi sẽ xuống xem qua, Phinia nói khẽ, gương mặt gần kề, hơi thở hòa quyện. Những chuyện còn lại, đêm nay mình giải quyết nốt nhé. Nói rồi cô ấy cúi xuống đặt một nụ hôn thật dịu dàng lên cổ Bua, hơi thở ấm áp khiến Bua khẽ nghiêng đầu. À, còn chuyện cô để an cho tôi làm người hướng dẫn khoa học, Phinia nói. Không phải cô làm người hướng dẫn khoa học thì còn ai phù hợp hơn nữa. Bua nói, cô đúng là rất biết tìm lý do đấy, tiến sĩ Busaya. Phinia trêu chọc nói, sau đó nhẹ nhàng đẩy gọng kính của Bua lên cao hơn một chút, rồi đặt thêm một nụ hôn lên má Bua, mỉm cười nói, thật là chỉ muốn đè cô ra, làm, ngay bây giờ thôi đó, Bua à. Phinia thì thầm vài câu bên tai Bua trước khi nhìn Bua đỏ mặt vội vã rời khỏi văn phòng. Nhìn theo bóng lưng cô gái ấy, khóe môi Phinia không khỏi cong lên tạo thành một nụ cười cùng ánh mắt hiện rõ sự dịu dàng vô cùng hiếm thấy. Chương 16, ghen. Hôm nay lại là một ngày bận rộn đối với tiến sĩ Busaya. Đội ngũ pháp y của cảnh sát sẽ đến phòng thí nghiệm để chụp lại những bức ảnh về các dấu vết bất thường mà Bua phát hiện trước đó, cụ thể là vết lõm trên xương sườn thứ 5 bên trái của một nạn nhân chưa được xác định danh tính. Ngoài ra, sẽ có một cuộc họp về tiến độ điều tra vụ tai nạn máy bay nhằm đảm bảo sự thống nhất thông tin giữa các bên, tạo điều kiện thuận lợi cho quá trình điều tra tiếp theo. Một nữ sĩ quan được phân công mang theo bộ dụng cụ đến phòng thí nghiệm. Bua không can thiệp vào công việc của cô ấy, chỉ đơn giản giải thích về các dấu vết bất thường mà cô đã phát hiện cùng tiến độ xác định danh tính. Hiện tại vẫn còn 7 bộ hài cốt chưa được xác định, và cảnh sát cũng chưa thu thập được thêm manh mối nào mới. Những nạn nhân chỉ còn lại các mảnh xương vụn, và những thông tin rời rạc này rất khó để có thể cung cấp thêm manh mối về vụ án. Xương có thể tiết lộ tương đối chính xác về giới tính, độ tuổi hoặc chủng tộc, nhưng nếu không có dấu vết tổn thương nào rõ ràng, sẽ rất khó để xác định nguyên nhân tử vong, đặc biệt là trong những trường hợp như thế này. Bua quan sát nữ sĩ quan pháp y mặc áo khoác đen với dòng chữ pháp y in sau lưng đang bận rộn chụp ảnh vật chứng trong phòng thí nghiệm qua tấm kính lớn từ văn phòng bên cạnh. Khi nghe thấy tiếng cửa mở,
cô không quay lại, vì chỉ cần nghe thấy bước chân thôi, cô cũng đoán được đó là ai rồi. Người đó cao hơn cô khoảng 5 cm, bước đến chắn trước tầm nhìn của cô. Bua rời ánh mắt khỏi tấm kính, nhìn xuống tờ khăn giấy được người đưa tới trước mặt. Lau nước dãi đi kìa, Phinia nói với vẻ không hài lòng, khiến Bua theo phản xạ giơ tay lên lau miệng. Cũng biết cách đùa đấy. Bua vội vàng bào chữa, tôi đâu có làm gì đâu. Tôi gần như có thể nhìn thấy cả tai cô cũng đang động đậy đấy. Phinia trêu chọc, tiết chế lại đi, đừng để giáo sư của cô mất mặt. Bua lúc này mới để ý thấy Phinia cầm một chiếc ly thủy tinh cao, trong đó có nửa phần ly nước và một vài hoa cúc hồng. Tai động đậy là bản năng của động vật có vú, có từ trước khi loài linh trưởng tiến hóa thành người đứng thẳng rồi, lời giải thích của Bua khiến Phinia thở dài. Người trước mặt cô ấy luôn có xu hướng giải thích mọi thứ theo hành vi động vật. Mặc dù Phinia biết Bua cố ý nói vậy để chọc tức mình, nhưng những lời giải thích của cô thường thực sự phù hợp với lý thuyết nhân chủng học mà Phinia không thể phản bác được. Có đôi khi, đấu khẩu với Bua thực sự khiến cô ấy cảm thấy bực bội. Biết chứ, Phinia đáp, đừng quên chúng ta đã từng học cùng một lớp đấy. Bua khẽ gật đầu, ánh mắt dừng lại trên đồ vật trong tay Phinia. Chỗ này khô khan quá, giống như vị trưởng phòng thí nghiệm này vậy, để một ít hoa cho có sức sống đi. Nói rồi, Phinia đặt bông hoa lên trên bàn làm việc của Bua. Bua lập tức khoanh tay trước ngực, bĩu môi tỏ vẻ không hài lòng. Cô ngắm xương chậu của người ta còn nhiều hơn cả tôi nữa, phải vậy không, tiến sĩ Busaya? Tôi không hề nhìn nhé. Bua phản bác, hơn nữa, tôi còn chưa bao giờ nhìn thấy xương chậu của ai quyến rũ hơn cô cả, Phinia. Bua vừa nói vừa từ bỏ tư thế dựa vào bàn, ngồi trở lại ghế làm việc của mình. Tôi đã nói rồi mà, xương chậu của cô rất hoàn hảo theo lý thuyết sinh tồn của loài hai chân, thêm cả cột sống hình chữ S kia nữa. Nói rồi Bua ngước lên, ánh mắt dịu dàng pha lẫn chút mơ màng, quả thực là rất mới mẻ, nhỉ? Phinia ngắt lời Bua. Vừa nãy chỉ là nghiên cứu đối tượng một chút thôi, chỉ có mỗi nhìn mặt. Những phần khác tôi tự biết tránh. Nghiên cứu đối tượng kiểu gì vậy? Theo nhân chủng học chung, hay tập trung vào vấn đề sinh sản và duy trì nòi giống? Phinia giễu cợt hỏi. Đã mấy đêm rồi, cô vẫn lưu luyến, món hàng rẻ tiền, của tôi sao, Phinia, cô bạn thân yêu. Bua cố ý châm chọc. Dù biết cụm từ, bạn thân yêu, này là cách Bua dùng để châm biếm. Nhưng khi nghe thấy từ đó, trái tim của Phinia bỗng hững đi một nhịp, bất giác rung lên một cách khó hiểu. Có lẽ đây chính là hậu quả của sự thù địch mà cô ấy từng dành cho Bua trước đây, và giờ đây tình thế đã hoàn toàn bị đảo ngược. Phinia biết rõ bản thân cô ấy đã phải lòng Bua một cách sâu sắc, đến mức không thể nào thoát ra được nữa. Điều tồi tệ hơn là, cô ấy không chắc Bua thực sự nghĩ gì về những gì đang diễn ra giữa họ. Cô ấy ghét ánh mắt của Bua, ánh mắt dành cho nữ sĩ quan kia, dù chỉ là thoáng qua. Cũng đủ khiến Phinia cảm thấy vô cùng khó chịu. Đôi lúc Phinia thậm chí chỉ muốn kéo người, bạn thân yêu, này lên giường ngay lập tức, ép cô hiểu rõ vị trí của mình trong trái tim cô ấy. Có lẽ sau tất cả những chuyện lố bịch này, họ cần có một cuộc trò chuyện nghiêm túc. Đừng tự hạ thấp bản thân mình như vậy trước mặt tôi. Phinia nói, cô cũng biết tôi chỉ đang nói sự thật thôi mà nhỉ. Tôi chỉ là một nghiên cứu sinh vừa tốt nghiệp, suốt ngày chỉ biết ở trong tòa nhà viện nghiên cứu, chẳng ai quan tâm đến tôi cả. Bố nói xong còn cố ý dùng giọng nghiêm túc hỏi, có vấn đề gì à, tiến sĩ Phinia? Tôi chỉ muốn kiểm tra tình hình mà thôi. Không có gì cả, mọi thứ đều rất tốt, Bố trả lời. Cô chắc chưa, vừa rồi tôi còn thấy cô gần như sắp chảy cả nước dãi ra đấy. Cô, thật là, Bố bất lực phản bác. Mà hình như tôi chưa bao giờ thấy cô la hét như vậy mỗi khi lên giường, nhỉ? Phinia lập tức đáp trả, ánh mắt đầy vẻ thách thức, khiến Bua không khỏi bật cười. Đã là người lớn rồi ai mà lại đi ghen tuông hệt như trẻ con thế kia? Không ghen, Phinia phản bác. Bua nhún vai, làm ra vẻ không để tâm. Thì như cô nói vậy, Bua đứng dậy, cười nhẹ. Tôi đi lấy chút nước để uống đây, cổ họng khô hết cả rồi vì phải nuốt nước bọt quá nhiều đó. Bua cố ý chọc tức cơn ghen của Phinia, rồi rời khỏi phòng mà không chút do dự. Coi chừng tôi đấy, Bua. Ấy vậy mà, chỉ vài phút sau đó, cảm xúc của Phinia lại bị khuấy động một lần nữa, cô ấy bước ra khỏi phòng, vừa đúng lúc nhìn thấy Bua đang cười, tay đưa một chai nước suối cho nữ cảnh sát kia. Ngoài miệng thì nói chỉ là nghiên cứu học thuật, nhưng nhìn đi nhìn lại có giống chút nào không? Tiến sĩ Busaya, giải quyết xong việc ở đây, vui lòng đến văn phòng tôi một chuyến. Phinia cố tình nói lớn, rồi đi thẳng một mạch lên văn phòng ở tầng 5, lúc đi qua còn cố tình chen ngang giữa Bua và nữ cảnh sát kia. Cô ấy nghe thấy Bua nói lời tạm biệt với nữ cảnh sát trước khi theo cô ấy lên tầng. Đã xin được số chưa? Phinia lạnh lùng hỏi. Số dày, Bua giả vờ ngây thơ, vẻ mặt như không hiểu gì. Để tồn tại, loài người chúng ta đã tiến hóa để có được hộp sọ chứa 1,35 kg não bộ, chắc cô không đến mức không hiểu ý tôi là gì, nhỉ? Nghe thấy Phinia trích dẫn thuyết tiến hóa để châm biếm mình, lập tức khiến Bua không nhịn được cười. Đây vốn là lý luận mà cô thường dùng để chế nhạo Phinia, giờ thì bị chính trò này của mình phản công. Con số 1, 35 kg là khối lượng trung bình của não người, lớn hơn nhiều so với các loài linh trưởng khác. Não tôi nhỏ như hạt đậu ấy mà, vì tôi là loài linh trưởng cổ đại, thích di chuyển song song với mặt đất. Còn hộp sọ to, nhìn vậy thôi chứ thực ra cũng chỉ toàn là mùn cưa. Bua mỉm cười, vội nói thêm, với lại, não to không có nghĩa là thông minh. Bua, à, ý cô đang nói là số điện thoại của vị nữ cảnh sát xinh đẹp kia ấy à? Thật ra thì tôi lấy được danh thiếp của cô ấy từ lâu rồi. Bua rút từ túi quần ra một tấm danh thiếp nhỏ, đưa đến cho Phinia. Nếu cô muốn, thì cứ lấy đi. Bua đặt tấm danh thiếp lên bàn Phinia với vẻ mặt thản nhiên. Bua, Phinia nghiến răng, giọng nói như rít qua kẽ răng. Nếu chúng ta là một đôi thực sự, bộ não 1,35 kg của tôi sẽ nghĩ rằng cô đang ghen đấy, tiến sĩ Phinia à? Bua mỉm cười, tiến đến gần hơn, ngắm nhìn gương mặt của đối phương đang đỏ bừng vì tức giận. Nhưng không sao, tin tôi đi, mà tôi nghĩ cô chắc cũng chẳng quan tâm đâu, đúng chứ? Bua không để Phinia kịp nói, tiếp tục thêm vào, à mà này, nhớ liên lạc với cô ấy đấy nhé. Bua hất hàm về phía tấm danh thiếp rồi lại cố ý cúi sát mặt xuống với vẻ khiêu khích. Vừa nãy, cô ấy còn thì thầm với tôi rằng cô rất hấp dẫn đấy, nên tôi đã đưa danh thiếp của cô cho cô ấy rồi.
Nói xong, thông qua cặp kính gọng vuông, Bua nghịch ngợm nháy mắt, ấy vậy mà lập tức khiến trái tim Phinia loạn nhịp. Tiến sĩ Phinia à, cô lúc nào cũng quyến rũ như thế. Bua quay người định rời đi, nhưng đã bị Phinia kéo lại ôm chặt từ phía sau. Bua, cô làm vậy là có ý gì? Đưa danh thiếp của người khác cho tôi, rồi lại đưa của tôi cho người ta vậy à? Ồ, có thể cô sẽ cần một trường hợp nghiên cứu, nào khác nữa đấy. Bua quay lại, mỉm cười trả lời. Trường hợp nghiên cứu gì? Tự mà suy nghĩ đi, đừng hòng moi móc ý tưởng gì từ tôi. Bua thản nhiên nói, nhớ là nghiên cứu trong cùng một tổ chức thì không được trùng đề tài đâu đấy, và cũng đừng hòng ăn cắp ý tưởng nghiên cứu về xương chậu của tôi. Tôi đã phải mất rất nhiều thời gian để nghĩ ra đấy. Bua luôn khiến người khác khó đoán, dù đã rất cố tỏ vẻ thờ ơ, nhưng đôi khi Phinia chỉ muốn đập đầu vào tường vì không thể hiểu nổi cảm xúc thật của Bua đối với mình. Bua thậm chí còn đưa cả danh thiếp của Phinia cho người khác, giả vờ không quan tâm đến bất cứ điều gì. Phải chăng Bua thực sự chỉ coi cô ấy là bạn giường, một người đồng nghiệp, hay tất cả chỉ là ảo tưởng của riêng cô ấy? Cô sẽ đồng ý chứ? Phinia hỏi, giọng trầm ấm. Nếu là để phát triển nhân học, tất nhiên tôi sẽ đồng ý rồi. Bua kéo dài giọng nói của mình, pha thêm chút trêu chọc. Tôi cũng đâu có ngăn cô được, đừng đùa nữa, bạn thân yêu à. Đừng gọi tôi như vậy. Là gọi như nào cơ? Bua cố tình hỏi lại, tỏ vẻ ngây thơ. Đừng gọi tôi là bạn thân yêu. Được thôi, sếp, Bua trả lời ngay, còn bồi thêm một câu đùa cợt. Hay phải gọi cô là phó viện trưởng, vừa thăng chức đã liền dùng quyền lực bức ép người khác rồi ha. Tối nay đến nhà tôi. Là lời mời hay mệnh lệnh vậy, sếp? Là mệnh lệnh, với lý do thúc đẩy sự phát triển của nhân học. Lý do cũng hợp lý đấy. Bua gật đầu, như thể đang cân nhắc, nhưng xin lỗi phó viện trưởng nha, tối nay, tôi có hẹn rồi. Hẹn với ai? Chắc chắn không phải với cô rồi. Bua đáp, khẽ cười, nếu không còn việc gì nữa, tôi xin phép đi trước nhé, tiến sĩ Phinia. Bua thực ra không có hẹn gì với ai cả, cô chỉ muốn dành chút thời gian một mình để sắp xếp lại suy nghĩ của chính mình. Gần đây có quá nhiều chuyện xảy ra, từ sau vụ tai nạn máy bay đó, cô và Phinia mới gặp lại sau 2 năm xa cách. Lần tái ngộ này, hai người không còn là đối thủ cạnh tranh nữa mà đều đã là tiến sĩ, với những chức danh ngày càng cao. Nhưng không biết từ lúc nào, cô và Phinia lại cùng nằm chung trên một chiếc giường, không một mảnh vải trên người. Từ đó, mọi chuyện đã tiến xa đến mức họ gần như mỗi đêm đều quấn quýt bên nhau. Có khi cả hai mặc đầy đủ quần áo, có khi thì không. Bua luôn tự nhủ rằng đó chỉ là một mối quan hệ thể xác đơn thuần. Họ từng là đối thủ không đội trời chung, tranh giành từng cơ hội ở các hội thảo và đề tài nghiên cứu. Đã từng coi nhau là kẻ thù, thậm chí Phinia còn vì sự phẫn nộ mà rút học bạ, để lại Bua phải đối mặt với cuộc điều tra về đạo đức. Chỉ là một trường hợp nghiên cứu về cơ thể người thôi. Bua thường tự an ủi bản thân như vậy. Kể từ đêm đầu tiên đó, cô đã luôn tự nhủ rằng đây chỉ là vì nhu cầu nghiên cứu, và sự chiếm hữu của đối phương chỉ là sự đam mê nhất thời dành cho món đồ chơi mới, như cô mà thôi. Khi cô ấy chán rồi, chắc cũng sẽ chẳng để ý đến nữa đâu. Bua thầm nghĩ, trong khi tay nhấc lon bia màu trắng lên, uống một ngụm nhỏ. Tối nay, kế hoạch của cô là hoàn thành báo cáo và suy nghĩ thêm về hộp sọ xác ướp rắc rối kia, thứ vẫn phải chờ xác định niên đại mới có thể đưa ra kết luận. Vị đắng nhẹ của bia trượt qua cổ họng, giúp cô tỉnh táo hơn đôi chút. Cô ngẩng đầu lên, lại tiếp tục uống cạn nửa lon còn lại chỉ trong một hơi, rồi mở tiếp lon thứ hai. Bua nhắm mắt lại khi dựa lưng vào ghế sofa, xung quanh là những tập tài liệu và chiếc laptop 13 inch chưa mở. Nụ cười mỉm đầy thách thức của Phinia bất chợt hiện lên trong tâm trí cô, rõ ràng đến mức Bua như nghe thấy tiếng thì thầm bên tai và ngửi thấy mùi hương nước hoa quen thuộc. Phiền phức thật, Bua thở dài, không muốn nghĩ đến người bạn không thân kia vào lúc này nữa. Chỉ là một sự tình cờ, vậy mà dường như đã khiến cảm xúc của cô không ngừng dao động. Một người như Phinia làm sao có thể thực sự quan tâm đến cô kia chứ? Nghĩ đến đây, cô lại nặng nề thở dài thêm lần nữa. Cảm giác khó chịu khiến cô mở tiếp lon bia thứ ba. Nhưng đúng lúc ấy, tiếng gõ cửa đột ngột vang lên. Bua chau mày, hơi men khiến cô bước đến cửa với dáng vẻ lười biếng. Nhìn qua lỗ mắt mèo, cô băn khoăn không biết ai lại đến vào giờ này, không hẹn trước cũng chẳng đặt đồ ăn. Thấy người bên ngoài, cô khẽ thở dài, tháo chiếc kính treo trên đầu đeo vào trước khi mở hé cánh cửa. Không có ai ở đây đâu, Bua kéo dài giọng nói hệt như mệt mỏi. Bua, cô say rồi hay buồn ngủ thế? Phinia ngửi thấy mùi bia thoang thoảng trên người cô, nhíu mày hỏi. Tôi có mang bữa tối qua cho cô này. Vậy để nó ở ngoài cửa đi, chị shipper. Bua lẩm bẩm, câu nói khiến Phinia trợn tròn mắt nhìn cô. Phinia, cái đó, tối nay, tôi không đến đây vì cái đó. Tân phó viện trưởng ngắt lời, giải thích, tôi chỉ mang món pad thái mà cô thích tới thôi. Lời nói của Phinia khiến Bua hơi ngẩn người, rồi cả hai im lặng đối diện nhau trong vài giây. Được rồi, Bua gật đầu, mở hẳn cửa ra để cô ấy vào. Phinia bước vào trong, ánh mắt cô ấy dừng lại ở mấy lon bia trên bàn, 2 lon đã rỗng, còn vài lon khác vẫn chưa mở. Hôm nay tâm trạng như nào mà lại uống nhiều thế này? Phinia hỏi, vừa nói vừa nhìn xung quanh. Tôi đang chỉnh sửa tài liệu cho cô đấy. Bua trả lời, giọng có chút giễu cợt. Viết báo cáo mà cũng cần mượn bia rượu giải sầu sao? Phinia nhướng mày hỏi, giọng nửa đùa nửa thật. Nhìn mặt người sếp là đã thấy phiền rồi. Với lại, mai được nghỉ, tôi tranh thủ tập luyện để gan khỏe hơn. Bua cố tình nói thêm, ngữ điệu thoải mái nhưng đôi mắt lại ánh lên chút mệt mỏi. Mà sao lại tìm tôi vào giờ này vậy? Chỉ gọi thôi cũng được mà, hay là do tôi đang tắt chuông? Tôi đã nói tôi chỉ mang bữa tối đến cho cô thôi. Phinia vừa nói vừa đặt thứ mình đang cầm xuống ghế sofa. Cô lúc nào cũng chỉ biết ngủ, ngay cả ăn còn có thể quên. Nói rồi Phinia mở một lon bia. Ngồi xuống đi, Bua không thể không dùng chất giọng giễu cợt như cô đã quen. Có làm phiền cô không? Sao cô không hỏi bây giờ cô trở về được chưa? Tôi không định về đâu. Phinia, Bua kéo dài giọng nói, tỏ vẻ không hài lòng. Tôi thật sự không có ý gì khác, vị khách trả lời, giọng nói chắc chắn. Tôi chỉ muốn đến xem cô thôi. Ban ngày thấy cô chảy nước dãi, giờ thì nét mặt trông có vẻ không được tốt cho lắm. Gần đây tôi rất mệt, cô biết đấy, rất nhiều việc cần phải xử lý.
Bua thở dài, dường như không muốn tiếp tục chủ đề này. Thật ra tôi muốn ở lại qua đêm, Phinia thẳng thắn nói, tôi hứa sẽ mặc đồ chỉnh tề. Cần người tâm sự à? Đại loại thế, Phinia đáp, cảm giác như lâu rồi chúng ta không có dịp nói chuyện gì đó thoải mái một chút. Ngoài công việc, thì đúng là chẳng nói gì khác thật. Bố nói trước khi ngồi xuống, giọng khẽ khàng, nhưng trong lòng lại cảm thấy dễ chịu hơn khi có người bên cạnh vào một đêm cô đơn như thế này, dù người đó là một trong những nguyên nhân khiến cô kiệt sức. Đúng vậy, cảm ơn cô vì món pad thái, chủ nhà nói, cảm thấy hơi đói khi nhắc đến đồ ăn. Mau đi tắm đi, nếu cô thực sự muốn ở lại qua đêm. Phinia đứng dậy và cởi áo khoác ra, trong khi Bua bước đến cầm lấy áo khoác của Phinia, nhẹ nhàng treo lên cánh tay. Thật muốn, siết, cổ cô trên giường ghê. Phinia thì thầm nói khi chậm rãi tiến đến gần Bua ngay khi cô gái ấy quay đầu lại nhìn vào mắt mình. Không phải chúng ta đã thỏa thuận là sẽ không, Bua có vẻ lúng túng nói. Chỉ là một nụ hôn thôi, Phinia khẽ cười, sau đó thì thầm, giọng nói dịu dàng. Bua không phản kháng, bởi thật ra, cô cũng khao khát nụ hôn và sự gần gũi ấy. Bua cảm thấy bản thân đang được người kia nhẹ nhàng ôm vào trong vòng tay, đôi môi quen thuộc chậm rãi khép lại, tiến đến một nụ hôn thật nhẹ nhàng, nhưng chỉ kéo dài vài giây rồi dừng lại. Đủ rồi, lần này, Phinia là người dừng lại trước, sau đó khẽ tựa trán mình lên vai Bua. Tôi không muốn thất hứa. Cảm ơn, Bua thì thầm, tôi sẽ đền bù cho cô. Không cần, Bua, Phinia mỉm cười, giọng nói dịu dàng, tôi chỉ muốn cô thành thật với chính mình. Nếu một ngày nào đó cô không còn muốn tiếp tục nữa, chỉ cần nói với tôi thôi, được chứ? Nói rồi cô ấy tiến đến hôn nhẹ lên má Bua, tôi đi tắm trước đây. Sau đó, Phinia đi về phía phòng tắm, nhìn theo bóng dáng cô ấy biến mất sau cánh cửa, Bua mới khẽ thở dài ra một hơi. Cô không biết liệu bản thân còn có thể đè nén cảm xúc của mình dành cho Phinia được nữa hay không. Điều đã khiến cô cảm nhận được từng làn sóng sợ hãi từng chút một len lỏi trong ngực trái của mình. Mình sẽ làm gì nếu một ngày nào đó cô ấy quyết định rời đi? Một câu hỏi cứ mãi vang vọng trong tâm trí cô, như một nỗi ám ảnh không lời giải đáp đến từ tương lai. Chương 17, có lẽ là yêu. 20 phút sau, Phinia bước ra từ phòng tắm, mặc áo thun và quần đùi. Cô ấy nhìn thấy Bua vẫn nhắm mắt dựa lưng vào ghế sofa, trông có vẻ mệt mỏi rã rời. Đồ ăn mà cô ấy tử tế mang đến vẫn còn để trên chiếc bàn nhỏ, bên cạnh là hai bộ dụng cụ ăn uống. Cô ăn gì chưa, Phinia? Bua hỏi, muốn đợi ăn cùng cô. Phinia đáp. Nghe vậy, Bua đứng lên bày biện đồ ăn, còn Phinia thì ngồi xuống, cầm lấy lon bia vốn đã không còn lạnh mà nhấm nháp, ánh mắt gần như không rời khỏi người Bua. Có chuyện gì hả? Bua hỏi mà không ngẩng đầu lên. Chỉ là nhớ lại chuyện trước đây thôi. Chuyện hồi chúng ta đuổi đánh nhau bằng xương đùi à? Phải rồi, xương đùi. Dáng vẻ Phinia như đang hồi tưởng. Tiếc là cô né được. Bua mỉm cười, đẩy đĩa pad thái đã bày sẵn đến trước mặt Phinia. Nếu không né, chắc đầu tôi đã nứt toác ra rồi. Phinia bật cười, mà này, Bua, sao tự nhiên nghiêm túc thế? Tôi không thích giọng điệu này của cô đâu. Bua ngắt lời, cô không muốn tôi nghiêm túc sao? Tôi biết cô luôn nghiêm túc trong công việc, nhưng bây giờ tôi không muốn nói về công việc. Câu trả lời của Bua khiến Phinia nhướng mày. Không ngờ cô quan sát kỹ đến vậy. Tôi không chỉ quan sát kỹ cấu trúc xương, mà cả những thứ khác cũng vậy đấy. Bua đáp, trong khi Phinia thoải mái ngả lưng vào ghế sofa. Đúng như lời Bua nói, hai người họ chưa từng có cuộc trò chuyện nào như những người bình thường, hoặc là tranh cãi, hoặc chỉ nói về công việc. Đây có lẽ là lần đầu tiên họ thực sự ngồi xuống trò chuyện với nhau về những điều khác. Tôi biết cô đã 5 năm rồi, Bua, và năm nay đã là năm thứ 6 rồi. Phinia vừa nói, tay vừa gắp một đũa mì thái cho vào miệng mà không thêm bất kỳ gia vị nào. Nhưng tôi luôn cảm thấy tôi vẫn chưa đủ hiểu về cô. Có lẽ tôi chẳng có gì đáng để hiểu cả. Ai nói vậy? Tôi tự nghĩ vậy thôi. Bua khẽ mỉm cười, tôi là kiểu người chỉ biết vùi đầu vào việc học, gần như quên mất thế giới ngoài kia đã tiến bộ đến đâu. Vậy thì có gì đáng để mà hiểu chứ? Thực ra là do cô không quan tâm đến thế giới ngoài kia thôi. Phinia nói, có lẽ vậy. Bua cầm lấy đĩa của mình, dùng đĩa gắp vài sợi mì xào cho vào miệng. Tôi không có hứng thú với thế giới bên ngoài, cả con người cũng vậy. Nhưng cô nghiên cứu về các quần thể con người mà. Phinia nhấn mạnh, đó là lý do tôi khuyên cô nên mở rộng tầm mắt, nhìn nhận những điều mà mình nghiên cứu. Tôi thấy cô không giỏi giao tiếp với con người, nhưng lại rất khéo léo trong việc tiếp xúc với động vật. Cô không thấy hành vi của động vật rất thú vị sao? Không ngờ lại nghe được câu này từ một nhà nhân học thể chất, người chuyên nghiên cứu hành vi xã hội của loài người dựa trên cấu trúc sinh lý và khả năng thích nghi đấy. Đó là vì tôi tin rằng chúng ta là một phần của hệ sinh thái, hơn nữa con người cũng tiến hóa từ động vật mà. Bua đáp, nhưng cô không thể giải thích tất cả hành vi chỉ bằng hành vi của động vật được. Tại sao không? Bua cố chấp hỏi lại. Chắc tôi phải đến tìm giáo sư đòi lại cái bằng tiến sĩ của cô quá. Lại nữa, tiến sĩ Phinia lại dùng quyền lực để đe dọa tôi rồi. Bua vừa châm biếm nói, miệng vừa nhồm nhoàm nhai món pad thái, để rồi hai má phồng lên trông vô cùng hài hước đến mức Phinia không nhịn được cười, trong khi cô nàng này lại tiếp tục nói. Cô lúc nào cũng tỏ ra như một con sói đầu đàn đến để bức ép tôi hết, Phinia. Bua, tôi không phải sói. Tôi đã nói là cô là sói đâu. Bua vội giải thích, tôi không hề nghĩ đến sói khi nói điều đó. Cô kéo dài giọng nói với một nụ cười đầy khiêu khích trên môi. Nhưng mà, chó nhà cũng có những hành vi tương tự như thế đấy, thích áp chế người khác, chiếm hữu lãnh thổ, chiếm đoạt mọi thứ. Bản năng và lý trí không thể đánh đồng với nhau được. Phinia điềm nhiên đáp, vậy ý cô là, việc cô có tính chiếm hữu, cao là có lý do chính đáng à? Bua nhíu mày hỏi, rồi lắc đầu, nói, mà thôi, tôi cũng chẳng muốn biết. Tôi cũng không định sẽ nói cho cô biết. Tốt thôi, tôi cũng chẳng có hứng thú nghe. Bua, tan làm rồi, cô không được bức ép tôi. Không cần đến quyền lực, tôi cũng có thể chế ngự được cô đấy. Phinia khiêu khích, có muốn thử không? Tôi chỉ là nhường cô thôi. Bua đáp trả. Sau ngần ấy năm, có lúc tôi thực sự rất muốn tìm thứ gì đó chặn cái miệng cô lại đấy, Bua. Ánh mắt Phinia trở nên sắc bén, nhưng Bua lại chỉ thở dài, nhún vai, rồi đặt phần ăn tối xuống bàn. Phinia đã phải rất cố gắng kiềm chế bản thân để không lao đến Bua, bởi thái độ dửng dưng của Bua luôn khiến cô ấy bực mình.
Nếu là trước đây, có lẽ cô ấy đã buông vài lời mỉa mai. Nhưng giờ đây, trong tâm trí cô ấy chỉ còn lại hình ảnh Bua bị cô ấy đè ép trên giường. Kèm theo những suy nghĩ khác khó lòng mà kiềm chế. Phinia nhìn thấy Bua, người đang cau mày như thể đang suy tư điều gì. Cô đang nghĩ gì vậy, Bua? Tôi vẫn đang suy nghĩ về vụ tai nạn máy bay đó. Bua trả lời, từ sáng đến giờ, tôi cứ bị ám ảnh mãi. Cảnh sát nói rằng, chuyện này có thể không chỉ đơn giản như vẻ bề ngoài. Phinia im lặng lắng nghe Bua nói tiếp. Cái hộp sọ đó làm tôi cảm thấy rất kỳ lạ. Bua nói, ánh mắt hiện rõ sự bất an. Nó hẳn phải rất cổ xưa, và giá trị không nhỏ. Tôi không chắc lắm, lần này, đến lượt tiến sĩ Phinia, người am hiểu khảo cổ học, lên tiếng. Nó trông quá mới, được bảo quản tốt đến mức lạ thường. Không có dấu vết thời gian, không hề bị ăn mòn, cũng không có vết nứt hay dấu hiệu bị côn trùng phá hoại. Ngay cả lớp da khô dính chặt vào xương cũng hoàn hảo đến mức không tưởng. Cô nghĩ nó có thể là hàng giả không? Bua mở to đôi mắt hỏi. Nó giống như một sản phẩm fake được tạo ra gần đây vậy. Phinia gật đầu, nói tiếp, nhắc mới nhớ, sản phẩm mô phỏng tôi nhờ cô làm, đã xong chưa? Xong rồi, Bua nhanh chóng trả lời, còn Phinia thì hài lòng gật đầu. Nhưng, ai lại bỏ công sức tạo ra một xác ướp như thế để làm gì chứ? Cô đã bao giờ nghe đến khái niệm hàng fake loại A chưa? Bây giờ, giá trị của bùa hộ mệnh và đồ cổ đã tăng chóng mặt rồi. Phinia giải thích với vẻ đầy hứng thú. Hàng Rayhan, giá trị của nó sẽ vượt xa trí tưởng tượng của cô đấy. Khi tôi còn làm việc tại các di chỉ khảo cổ, hầu như đêm nào tôi cũng phải đề phòng bọn trộm mộ. Thế thì cô thử đoán xem, ai là người thường xuyên xuất hiện tại đó? Ai cơ? Giới siêu giàu, Phinia nói, họ thường chờ ngay tại hiện trường, sẵn sàng ra giá mua, thậm chí còn muốn dành cho bằng được trước cả khi hiện vật được đăng ký. Đặc biệt là những món sắp được đưa vào viện bảo tàng, bọn họ còn muốn đấu giá ngay tại chỗ. Vừa nói, Phinia vừa đặt đĩa xuống, cầm lấy lon bia uống một ngụm. Những cuộc trò chuyện nhẹ nhàng thế này khiến cô ấy cảm thấy rất vui, một niềm vui đã chưa từng xuất hiện trong nhiều năm. Có lẽ là vì cả hai không còn đấu khẩu nữa, nên bầu không khí mới dễ chịu và thoải mái đến vậy. Phinia không khỏi cảm thán, những hiểu lầm trong quá khứ do thù địch thật sự là một sai lầm lớn trong cuộc đời cô ấy. Phinia nhìn Bua đang chăm chú lắng nghe, đôi mắt sáng ngời sau cặp kính gọng vuông, khiến cô ấy không khỏi bị thu hút. Vậy cuối cùng họ có bán không? Trên đời này, luôn sẽ có những người đặt tiền bạc lên trên công lý. Phinia thở dài, ngay cả những người có học thức uyên bác, đôi khi cũng không thể cưỡng lại sức hút của tiền bạc. Câu nói này khiến Bua không khỏi thở dài theo. Ngay cả tôi cũng thường xuyên nhận được những lời đề nghị riêng tư với các mức giá khác nhau đấy. Phinia tiếp tục, ở đó, trong bảo tàng, có vô số hiện vật chưa được đăng ký hoặc trưng bày. Đám người giàu này rất dành các mánh khóe, thậm chí một số còn mang theo danh mục các hiện vật để lựa chọn. Thật sao? Lần nọ, có ai đó đã đánh cắp hộp sọ của người Homo erectus. Cô có biết nó được bán với giá bao nhiêu không? Phinia hỏi, còn Bua chỉ lắc đầu. Tương đương với 10 năm lương của cô đấy. Nếu là bộ xương hoàn chỉnh, giá còn cao gấp đôi. Có vẻ hộp sọ của người Homo erectus còn đắt giá hơn cả tiến sĩ Busaya như tôi nhỉ. Bua bông đùa sau khi nghe Phinia nói, tiếng cười khô khan bật ra từ cổ họng. Giáo sư trước kia có từng nói, ngày nay giá trị của con người đã được định sẵn một cách rạch ròi. Phinia tiếp tục nói, đồng thời hình ảnh ngày hôm đó hiện lên rõ mồn một trong ký ức cô ấy. Chỉ trong vài năm, tôi mới thực sự hiểu được ý nghĩa sâu sắc trong lời nói của giáo sư. Nó khiến tôi không khỏi nghi ngờ rằng, dù cấu trúc cơ thể chúng ta đã tiến hóa đến mức này, nhưng về mặt tâm thần, chúng ta có vẻ như đang dần bị thoái hóa. Phinia ngừng lại, thở dài, đôi mắt hiện rõ vẻ mệt mỏi. Bua chăm chú nhìn Phinia, ánh mắt ngập tràn sự ngưỡng mộ, một nụ cười nhẹ thoáng xuất hiện trên môi, lặng lẽ lắng nghe từng lời cô ấy nói. Dung lượng não bộ của chúng ta tăng lên, nhưng lại chỉ dùng nó để toan tính, mưu mô, thậm chí lợi dụng những người họ hàng gần đã tuyệt chủng từ lâu. Phinia nói, ngón tay chúng ta trở nên khéo léo hơn, có thể thực hiện những thao tác tinh tế, nhưng lại dùng để điều khiển vũ khí. Tàn sát lẫn nhau, thân thể chúng ta có thể đứng thẳng, tầm nhìn trở nên rộng mở, hệ thần kinh tiến hóa đến mức có thể cảm nhận được không gian ba chiều, nhưng lại thường phớt lờ những người xung quanh. Bua gật đầu lia lịa, chăm chú lắng nghe từng câu chữ Phinia nói. Có lẽ, sau hàng triệu năm tiến hóa cuối cùng này, có thể sẽ trở nên vô nghĩa. Thể chất phức tạp và cấu trúc não bộ tinh tế của chúng ta lại bị dùng để chống lại đồng loại, thậm chí áp bức các loài khác. Phinia dừng lại, cảm nhận được ánh nhìn ngày càng ấm áp từ Bua. Trong ánh đèn, đôi mắt Bua sáng ngời, chứa chan sự dịu dàng hiếm thấy, như thể sưởi ấm trái tim Phinia. Có chuyện gì sao, Bua? Không có. Thế sao cô lại nhìn tôi như vậy? Vì đến tận lúc này, cô mới khiến tôi cảm thấy mình thật may mắn khi quen biết cô đó, Phinia. Lời nói ấy khiến Phinia không thể giấu đi được nụ cười trên môi, đôi má nhanh chóng ửng hồng, trái tim đập nhanh rộn ràng như thể sắp nhảy ra khỏi lồng ngực. Có vẻ như giáo sư thực sự không nhìn nhầm người. Bua mỉm cười nói, lại thêm một câu khen ngợi nữa, nhưng lần này, Phinia đã có hơi cúi đầu, nhẹ nhàng vén vài sợi tóc ra sau tai với vẻ ngượng ngùng. Không ngờ rằng chỉ một câu nói đơn giản từ Bua thôi, cũng đủ khiến cô ấy trở nên bối rối. Đây đã là lần thứ hai Bua khiến cô ấy mất phương hướng như vậy. Tôi đi tắm trước đây. Nói xong, Bua đứng dậy, chuẩn bị bước ngang qua Phinia, nhưng đã bị cô ấy nhanh chóng kéo lại, ôm chặt vào lòng, đồng thời đặt một nụ hôn lên má của Bua. Phinia, tôi đoán bản thân đã bắt đầu hiểu vì sao những người khác đều thiên vị cô rồi, Bua. Phinia khẽ nói, chóp mũi nhẹ nhàng cọ lên cổ Bua. Phinia, tôi vẫn còn chưa tắm đấy. Cô biết thế thì sao lúc nãy không vào tắm cùng với tôi đi. Nói rồi Phinia càng siết chặt vòng tay ôm lấy eo của Bua hơn, sau đó ngẩng đầu lên nhìn Bua. Lúc này, Bua mới hơi nhón chân, đặt lên môi Phinia một nụ hôn mà cô ấy vốn đã chờ đợi từ lâu. Đôi tay Bua vô thức vòng quanh cổ Phinia, cả người áp sát gần hơn. Bua. Khi Bua hơi rời môi ra, Phinia khàn giọng khẽ gọi tên cô, ánh mắt nhìn cô xuyên qua cặp kính chan chứa ân tình. Tôi sẽ không để cô phải hối hận vì đã quen biết tôi đâu. Nói rồi để lại một nụ hôn trên môi Bua, sau đó thả lỏng vòng tay. Đi tắm đi. Hôm nay tôi hứa sẽ để cô nghỉ ngơi đàng hoàng. Tiến sĩ Phinia nay lại dịu dàng quá nhỉ.
Bua trêu chọc nói, sau đó đi thẳng vào trong phòng tắm. Bua, Phinia cô ấy có lẽ thực sự đã chót yêu người con gái, mê ngủ này rồi. Chương 18, xác định diện mạo. Gần đây, dù có vài chuyện tốt xảy ra, nhưng cũng không thể hoàn toàn gọi đó là quãng thời gian tốt đẹp được. Thực ra, với Bua, câu chuyện giữa cô và Phinia là một trong những trải nghiệm hiếm hoi đẹp nhất trong cuộc đời. Mặc dù cô biết rằng mối quan hệ này sớm muộn gì cũng sẽ kết thúc, nhưng cô vẫn quyết định chờ cho đến khi nào thời điểm đó xảy ra. Ấy vậy mà hôm nay, không phải là một ngày tốt lành đối với Bua. 2 tiếng trước, Bua cuối cùng cũng nhận được báo cáo phân tích niên đại của hộp sọ ướp xác bí ẩn được phát hiện trong vụ tai nạn máy bay. Mặc dù thời gian chờ kiểm tra khá lâu, báo cáo được gửi qua email. Mà đến tận lúc này, tiến sĩ Busaya mới có thời gian mở báo cáo, in nó ra, và bắt đầu đọc những kết quả trên tờ giấy A4, đến mức run tay. Cô xem đi xem lại suốt vài phút, thậm chí còn gọi điện xác nhận kết quả từ phòng thí nghiệm. Nhưng, phòng thí nghiệm vẫn khẳng định rằng đã tiến hành kiểm tra 3 lần theo đúng quy trình thông thường, độ chính xác của kết quả đạt 95%. Kết quả cho thấy, đúng như Phinia dự đoán từ ảnh chụp X-quang, hộp sọ này không cổ xưa. Và, kết quả kiểm tra này chính là bằng chứng xác thực. Đây không phải là một xác ướp, thật đúng nghĩa. Nói một cách chính xác, nó là xác ướp, nhưng niên đại của nó không lâu đời như những xác ướp cổ đại mà chúng ta biết. Sau khi sử dụng thiết bị và phương pháp kiểm tra chính xác, người ta đã xác định được niên đại của nó. Busaya lại nhìn vào tờ giấy kết quả kiểm tra, đã đọc đi đọc lại không biết bao nhiêu lần, sau đó mới vội vàng cầm tờ báo cáo rời khỏi phòng thí nghiệm, thậm chí chạy lên tầng 5 văn phòng phó viện trưởng. Cô hy vọng người, bạn thân thiết, đã có mặt, đến mức quên gõ cửa mà xông thẳng vào. Phinia đang ngồi trên ghế, hướng mắt ra ngoài cửa sổ, nhìn về phía xa xăm, hồi tưởng về những chuyện đã qua. Không nghi ngờ gì, cô ấy chính là đang nhớ về những kỷ niệm xưa giữa bản thân và người con gái vừa chạy tới bàn làm việc của mình. Sự xuất hiện bất ngờ của Busaya khiến chủ nhân căn phòng quay lại. Phinia đứng dậy, tiến đến gần Bua. Chuyện gì thế, hay là nhớ tôi rồi? Không phải tôi đã bảo cô đi cùng với tôi sao? Phòng thí nghiệm vừa gửi báo cáo niên đại, xem lại xem tôi có nhìn nhầm không? Bua nôn nóng đưa báo cáo cho Phinia, rõ ràng không yên tâm. Phinia hơi nhíu mày, cầm lấy vài tờ giấy và bắt đầu đọc. Sau đó, Phinia rơi vào trầm tư, đôi mày cau lại, như thể suy ngẫm. Quả nhiên là vậy, Phinia thốt lên, họ đã kiểm tra 3 lần rồi, đúng không? 3 lần xác nhận, độ chính xác 95%, nhưng không thể đo được niên đại. Tiến sĩ Busaya gần như hét lên, nói cho tôi biết, rốt cuộc thì cái quái gì đang xảy ra thế này? Nó không đủ cổ để đo tuổi. Đối phương trả lời, bây giờ là năm 2023, mẫu phải trước năm 1950, tức hơn 73 năm, mới có thể sử dụng phương pháp carbon 14 để xác định niên đại. Vậy là xác ướp giả rồi. Bua nói, ý cô là nó trông giống giả hả? Phinia hỏi, ánh mắt vẫn chăm chú nhìn vào bảng số liệu trên tờ giấy trắng. Không hẳn là vậy, thế thì kỳ lạ thật đấy. Vậy giờ phải làm sao đây? Bua hỏi, cứ mang về trước đã. Phinia trả lời, những ngày sau. Vào thời điểm này, Bua đã đi vòng quanh bàn khám nghiệm nơi đặt chiếc hộp sọ xác ướp bí ẩn không biết bao nhiêu lần. Việc tìm thấy hộp sọ này vốn đã kỳ lạ rồi, nhưng điều còn kỳ lạ hơn chính là nó chỉ có tuổi đời dưới 70 năm, không đủ điều kiện để được xem là cổ vật. Vấn đề tiếp theo là, hộp sọ này thực ra đến từ đâu kia chứ? Nếu đây là trò đùa ác ý, sử dụng kỹ thuật ướp xác cổ xưa để chế tác trong thời hiện đại, thì đã đủ khủng khiếp rồi. Nhưng nếu hộp sọ này thuộc về một nạn nhân tử vong một cách bất thường, thì mức độ khủng khiếp sẽ còn tăng lên gấp bội. Việc xâm phạm thi thể người đã khuất tất nhiên là vi phạm pháp luật, nhưng lần này chỉ tìm thấy phần hộp sọ, chứ không phải toàn bộ thi thể. Vậy thì câu hỏi đặt ra là, phần còn lại của thi thể đã đi đâu? Cô còn định đi lòng vòng bao lâu nữa, Bua? Phinia nhìn Bua một lúc, rồi mới lên tiếng, tôi nhìn cô đến mức chóng mặt rồi. Vậy thì đừng có nhìn. Bua đáp, quay mặt đi chỗ khác đi. Tôi cho cô xem xương chậu của tôi, mà cô lại không cho tôi nhìn cô sao? Phinia trêu chọc nói, ánh mắt lướt nhẹ về phía Bua. Xương chậu của tôi chẳng có gì đáng nhìn cả. Bua đáp lại ngay lập tức, giảm tốc độ bước đi, rồi đi sang phía bên kia, lấy bàn khám nghiệm chắn giữa hai người. Bây giờ mới ngại, không phải đã có hơi muộn rồi sao? Phinia, nhỏ nhỏ cái miệng của cô lại, đừng để người khác nghe thấy lại bị hiểu lầm. Bua vội đưa mắt nhìn xung quanh, dáng vẻ cảnh giác. Tôi không quan tâm ai nghe thấy, hay bị ai hiểu lầm. Phinia mỉm cười đáp, im đi, Bua gằn giọng nói. Vậy thì đừng đi lòng vòng nữa, bình tĩnh lại và nghĩ xem chúng ta nên làm gì đi. Cô thông minh, vậy thì cô nghĩ đi. Cô lại đẩy hết trách nhiệm cho tôi nữa rồi đấy. Phinia cười có chủ ý, thế còn có công việc nào mà cô chưa đẩy sang tôi không? Cô biến mất 2 năm, để lại cả đống việc cho tôi. Bây giờ đến lượt cô xử lý đó. Nghiên cứu của cô, nếu muốn tự công bố thì lấy đi mà làm. Tôi không rảnh chỉnh sửa và nộp cho giáo sư, cũng chẳng cần làm đồng tác giả. Phần tôi làm trước đây, coi như tôi làm không công vậy. Bố nói, lúc trước cô còn coi nó như báu vật mà. Vậy thì cô cứ công bố đi, tôi không quan tâm nữa. Lúc đó cô bảo vệ nó như rắn mẹ giữ trứng, vừa hung dữ vừa cẩn trọng, còn cắn tôi một phát nữa cơ mà. Giá mà lúc đó tôi biết mình nên. Phinia dường như đang định nói điều gì bỗng đột nhiên dừng lại, ánh mắt lướt nhìn Bua, thay đổi lời nói, theo cô thì tôi nên làm gì đây? Nhưng mà, dù sao thì bây giờ tôi đã có thứ quan trọng hơn cần phải bảo vệ rồi. Phinia nhìn Bua, mỉm cười, ánh mắt khẽ liếc về chiếc hộp sọ đặt trên bàn. Cô không tò mò muốn biết tôi đang bảo vệ điều gì sao? Không muốn biết, Bua cố tỏ ra lạnh lùng, đáp, tôi phải làm việc rồi. Nói rồi Bua giả vờ tìm dụng cụ, không dám ngẩng mặt lên nhìn Phinia đang khoanh tay chăm chú nhìn mình mỉm cười. Vậy thì làm cùng nhau đi, làm xong rồi chúng ta còn phải tiếp tục, làm chuyện khác nữa. Nụ cười của Phinia rõ ràng sâu hơn khi cô ấy nhìn thấy má của Bua đỏ bừng, thậm chí đỏ đến cả cổ và tai. Tiếp tục làm chuyện khác, là chuyện gì? Còn hỏi như vậy, chẳng lẽ không biết thật à? Vậy thì đêm nay, tôi cho cô biết nhé. Đêm nay, ai bảo tôi sẽ qua đêm với cô? Bua lắp bắp, cúi đầu không dám nhìn thẳng vào mắt đối phương. Vậy thì tối nay đổi lại tôi qua đêm với cô.
Nhưng mà cô nói tối nay sẽ để yên cho tôi ngủ mà nhỉ? Bua phản ứng lại, thì cô cứ ngủ, tôi có nói gì đâu. Đối phương cũng không chịu nhượng bộ, đáp trả. Tiến sĩ Phinia à, làm ơn giải thích cho tôi biết xem xác ướp này rốt cuộc được xử lý như thế nào. Tôi thực sự không thể hiểu nổi rồi. Bosaya nhanh chóng thay đổi chủ đề khi nhận ra bản thân đang rơi vào thế yếu, không thể đấu khẩu lại đối phương. Cô muốn nghe về thời kỳ nào? Phinia nói, khoanh tay trước ngực, tiếp tục giải thích, nếu là cách làm từ lâu đời nhất, thì chỉ cần đặt thi thể xuống cát phơi nắng. Đặc biệt là cát ở vùng đồng bằng ven sông hoặc đáy hồ cũ thường chứa muối. Kết hợp với khí hậu nóng bức, sau khoảng 40 ngày, toàn bộ độ ẩm sẽ bị rút hết. Thực chất, ban đầu không ai cố ý tạo ra xác ướp, mà chỉ là tình cờ phát hiện khi thi thể bị chôn trong lớp cát, về sau khi bị gió thổi mới làm lộ ra, cơ thể khô quắt, không thể bị phân hủy. Từ đó, họ mới bắt đầu nghiên cứu cách bảo quản thi thể. Vậy, yếu tố quan trọng là cát, muối, ánh nắng mặt trời và không khí khô. Những điều kiện này sẽ giúp hút cạn nước trong thi thể. Thêm vào đó, chôn dưới cát sẽ khiến vi khuẩn khó sinh sôi, cũng không có côn trùng nào xâm nhập được, nên da thi thể không bị hỏng, cuối cùng khô quắt lại. Dính chặt vào xương, Bua phân tích, đúng vậy, tiến sĩ Bua. Phinia gật đầu, tiếp tục giải thích, đó là cách làm ban đầu. Về sau, người ta mới bắt đầu chế tác xác ướp một cách có hệ thống hơn. Phinia nói tiếp, họ sử dụng natron, một loại khoáng chất chứa nhiều loại muối, thường được tìm thấy ở đáy hồ. Bước đầu tiên là lấy hết các cơ quan nội tạng ra, sau đó phủ đầy natron lên cả thi thể và nội tạng, chôn trong cát hơn 40 ngày, sau đó bôi lên một lớp dầu nhựa thông, và cuối cùng là quấn nhiều lớp vải lanh đã thấm nhựa cây lên thi thể. Nhưng, cô có biết điều gì khiến người ta kinh ngạc nhất không? Điều gì? Họ dùng một que gỗ chọc vào khoang mũi để lấy não ra ngoài, cô có thể tưởng tượng được không? Phinia vừa nói vừa quan sát biểu cảm của Bua. Nghe tới đây, Bua không khỏi cau mày, tay đưa lên đẩy gọng kính, trông đầy suy tư. Vậy, cô thì nghĩ sao về xác ướp này? Bua hỏi trong khi nhìn Phinia đeo găng tay, cẩn thận kiểm tra hộp sọ bí ẩn. Kỹ thuật khá tinh xảo. Phinia đáp, xác ướp này được chế tác và bảo quản rất nghiêm ngặt, trông như được làm bằng phương pháp cổ đại. Nhưng xương hàm bị biến dạng làm tôi nghi ngờ rằng người này có thể đã gặp phải chấn thương trước khi chết. Bosaya gật đầu, chăm chú lắng nghe, và ra hiệu cho Phinia tiếp tục. Thật sự rất giống thật, nếu chỉ thoạt nhìn thì hoàn toàn giống như một xác ướp cổ đại, dù nó trông khá mới. Người tạo ra nó chắc chắn phải nắm được kiến thức ở mức tốt, khiến chúng ta khó mà xác định được chính xác thời gian tử vong. Phinia nói, đồng tình với nhận định của phòng thí nghiệm. Bởi vì thi thể đã được xử lý thành xác ướp rồi. Bua tiếp lời, nhìn Phinia chìm trong suy nghĩ sâu xa. Đánh giá từ X quang, có thể thấy những phần xương này còn rất mới, không có dấu hiệu bị ăn mòn rõ rệt. Thời gian tử vong hẳn là chưa lâu. Phinia bày tỏ quan điểm. Vậy chúng ta tiếp theo phải làm gì? Bua hỏi. Chúng ta chỉ có thể làm những gì nằm trong khả năng thôi. Có lẽ là cần xác định danh tính người này. Dựa trên hình dạng trán và xương chân mày, tôi đoán đây hẳn là một người đàn ông. Chúng ta phải tìm ra anh ta là ai, và anh ta đã chết như thế nào. Câu hỏi đầu tiên dễ hơn câu hỏi thứ hai đấy. Bua nhận xét với vẻ lo âu, đẩy kính lên và suy nghĩ cách giải quyết vấn đề mà Phinia vừa đề ra. Thông thường, chỉ cần một hộp sọ hoặc bộ xương còn lại, chúng ta có thể phán đoán giới tính dựa trên kích thước và cấu trúc của nó. Chẳng hạn như quan sát góc độ của xương hàm, độ nhô của xương chân mày, hình dạng và độ rộng của trán. Tuổi tác có thể được suy luận từ mức độ hợp nhất của các đầu xương ở tứ chi hoặc xương ngón tay và ngón chân. Chiều cao thường được tính toán từ độ dài của các xương dài hơn, chẳng hạn như xương đùi. Trong một số trường hợp, xương còn có thể cho thấy dấu vết của các chấn thương trước đó hoặc những bệnh lý xương khớp nhất định. Nếu người đó qua đời vì một tổn thương vật lý, ta có thể tìm thấy các vết nứt trên hộp sọ, xương bị gãy, hoặc dấu hiệu tổn thương do vật sắc nhọn gây ra. Những dấu hiệu này có thể giúp suy đoán nguyên nhân tử vong, mặc dù không phải lúc nào cũng chính xác. Tuy nhiên, nhân học pháp y thường chỉ là một phần trong việc điều tra các vụ việc hoặc vụ án cần kết hợp với chứng cứ vật lý hoặc lời khai của nhân chứng mới có thể đưa ra kết luận. Chỉ dựa vào bộ xương, rất khó để đưa ra một kết luận hoàn chỉnh. Và giờ đây, chúng ta chỉ có mỗi cái hộp sọ này. Chỉ còn cách xem thử hộp sọ này có thể tiết lộ điều gì thôi, phải không? Bua nhìn Phinia hỏi, vậy, cô muốn tôi bắt đầu từ đâu đây? Bosaya tiếp tục hỏi, hỏi thừa quá đấy. Đối phương đáp lại, Bua, cô biết không, trong chuyện này, tôi tin tưởng vào khả năng của cô nhiều hơn bất kể ai ở đây. Đừng tạo áp lực cho tôi như vậy. Bua cau mày nói, nếu biết trước thế này, đáng lẽ tôi nên mua một máy chiếu toàn ảnh hologram để sử dụng. Bua lẩm bẩm, giọng nói pha chút tiếc nuối. Máy chiếu toàn ảnh thì sao còn gọi là thử thách nữa? Tự tay làm mới chính là tốt nhất. Phinia nở nụ cười nhàn nhạt, như đang cố kích thích Bua. Được rồi, nếu cô đã ép buộc tôi như thế, không tự mình làm chắc tôi phát điên mất. Bua đáp lại với vẻ bất mãn. Nếu cần tôi giúp gì, thì cứ nói. Chỉ cần một chiếc máy ảnh và một số ghim nhỏ để đánh dấu các vị trí trên hộp sọ. Tôi sẽ cố gắng tạo mô hình 2D bằng máy tính trước. Cách này sẽ giúp tính toán nhanh hơn và chính xác hơn. Tôi cứ tưởng cô sẽ tạo mô hình 3D bằng tay cơ. Thật muốn tận mắt chứng kiến tài nghệ của cô đấy. Điều khắc thủ công tôi từng làm vài lần, nhưng cách đó quá chậm, và tôi cũng gần như quên hết các chi tiết cấu trúc cơ mặt rồi. Bosaya giải thích, nếu không còn cách nào khác, tôi mới cân nhắc về mô hình 3D. Trước mắt thì tôi sẽ dành chút thời gian ôn lại cấu trúc cơ mặt, chuẩn bị sẵn sàng. Hai người đang thảo luận về một kỹ thuật được gọi là tái tạo khuôn mặt pháp y, được dùng để tái tạo khuôn mặt từ hộp sọ hoặc các mảnh vỡ hộp sọ. Đây là một kỹ thuật trong ngành nhân học pháp y, cho phép tái hiện diện mạo của một hộp sọ vô danh thông qua phương pháp 2D hoặc 3D. Nói một cách đơn giản, mục tiêu là khôi phục lại diện mạo của chủ nhân hộp sọ. Trước thời kỳ có mô hình 3D hoặc máy tính mô phỏng 2D, công việc này chủ yếu được thực hiện thủ công bằng đất sét hoặc chất liệu tương tự. Đòi hỏi rất cao, người thực hiện cần phải có kiến thức giải phẫu học chuyên sâu, hiểu rõ cách kết nối hơn 50 cơ mặt cũng như sự phân bố của các lớp cơ và mô. Đồng thời, họ phải quen thuộc với độ dày của các lớp mô quan trọng ở từng điểm trên khuôn mặt để đảm bảo mô hình cuối cùng chân thực nhất có thể. Vậy thì cô ôn tập cho thật kỹ đi, để sau này còn nhìn mặt người ta, chứ không phải chỉ chăm chăm nhìn vào xương chậu. Nếu cô không cho tôi nhìn, tôi vẫn có thể đi xem của người khác mà nhỉ. Bua, cô dám sao?
Phinia trừng mắt, rồi mỉm cười đe dọa, người cân đối như tôi không phải dễ tìm đâu. Ồ, nó đúng là đẹp đến mức không chịu nổi đấy. Bua đáp lại với vẻ châm biếm. Đừng để tôi phải kể chi tiết. Phinia nở một nụ cười danh mãnh, tiếp tục nói, mà hãy hỏi, những ai qua đêm với tôi mỗi ngày đi sẽ rõ. Vậy thì tối nay cô tự ngủ một mình đi. Bua, nụ cười đắc ý trên môi Phinia lập tức biến mất, cô ấy kéo dài giọng nói hệt như đang nũng nịu. Đừng như vậy mà. Nếu cô có đi gặp giáo sư, thì thay mặt tôi hỏi ý kiến của bà ấy về việc tái tạo khuôn mặt. Bua chuyển chủ đề, có lẽ bà ấy sẽ có vài đề xuất hữu ích đấy. Được, tôi sẽ đến nói chuyện với bà ấy.